Trước khi nhảy vào pha, tụi mình đi từ đầu nha. Về cơ bản, dụng cụ tụi mình cần có sẽ là bộ dụng cụ French press, cân điện tử và đồng hồ đo thời gian nếu cân của bạn không có tích hợp đồng hồ, cà phê xay ở mức cực thô giống như tiêu xay vậy đó. Vậy là xong, giờ thì mình vào việc chính thôi. Đầu tiên sẽ đun 600ml nước sôi, chuẩn bị 15g cà phê xay ở mức cực thô giống như tiêu xay. Khi nước đã sôi, rót nước tráng bình French press, đồng thời là mình sẽ làm nóng luôn cả dụng cụ pha luôn. Xếp mọi thứ lên cân và đặt lại về không. Với 15g cà phê thì tỷ lệ là 1 phần cà phê 10 phần nước, thì mình sẽ cần là 150ml nước nóng. Đầu tiên mình sẽ ủ cà phê với tỷ lệ 1:2 bằng cách rót 30ml nước và đợi trong vòng 30 giây. Sau khi ủ, đổ tiếp lượng nước còn lại vào dụng cụ. Bạn có thể dùng muỗng để khuấy đều cà phê với nước để chiết xuất nhanh hơn cũng được nha. Ngâm trong vòng 1 phút, sau đó mình sẽ nén piston xuống để nước qua khỏi mặt cà phê. Sau 4 phút, nén hết cho tới khi cà phê được nhấn chặt ở dưới đáy bình. Đổ ra ly và thế là bạn đã hoàn thành pha French press. Hả? Sao á? Bạn muốn biết những cái thông số chán ngắt đó luôn á hả? Chiều bạn luôn. Để mình cho bạn coi bí kíp gia truyền nha. Cụ thể mình là đời đầu á. Nhưng đó cũng chỉ là bí kíp dựa trên trải nghiệm của tụi mình thôi. Và bạn hoàn toàn có thể trải nghiệm cũng như là khám phá những cái thông số khác thoải mái lên. Và đây là phần quan trọng nhất. Bất kể bạn có làm gì, nếu có thể thì hãy uống cà phê với một cái tâm trạng tốt nhất. Bạn có câu hỏi, bạn muốn chia sẻ công thức, hoặc là bạn thấy video này dở tệ, khó hiểu, hãy chia sẻ ý kiến của bạn dưới phần bình luận nha. Like và subscribe để ủng hộ tụi mình nha.